Tiếp tục liên quan đến đối đầu Nga phương Tây, mới đây Tổng thống Belarus xác nhận vũ khí hạt nhân của Nga đang được chuyển tới. Trong khi đó, Mỹ khẳng định Ukraine không nên dùng vũ khí Washington viện trợ để tấn công vào lãnh thổ Nga. Liên quan đến các vấn đề trên chiến trường, Anh sẽ huấn luyện phi công Ukraine lái F-16 trong mùa hè này. Vì sao chim ưng F-16 không đến kịp cho chiến dịch mùa xuân của Ukraine? Các tin tức đáng quan tâm khác trên toàn cầu. Nga đe dọa không gia hạn hiệp định ngũ cốc Biển Đen vào tháng 7. EU gia hạn miễn thuế với hàng hóa Ukraine. Tổng thống Zelensky muốn hơn thế. Tổng thống Biden tự tin nước Mỹ sẽ không vỡ nợ. Đại diện thương mại Mỹ nêu các vấn đề toàn cầu tại hội nghị APEC. Nhật Mỹ sắp đưa ra quan điểm chung về hợp tác trong lĩnh vực chip. Cuba nói chưa thể thay đổi dù khủng hoảng kinh tế đang nghiêm trọng. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Tổng thống Alexander Lukashenko mới đây lên tiếng xác nhận việc vận chuyển vũ khí hạt nhân chiến thuật từ Nga sang Belarus đã được bắt đầu, ngay sau khi hai nước ký hiệp định vào ngày 25 tháng 5. Cũng vào ngày 25 tháng 5, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Matthew Miller nói với các phóng viên rằng họ lên án mạnh mẽ thỏa thuận để Nga triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật tại Belarus. Đây là ví dụ mới nhất về sự vô trách nhiệm kể từ khi Nga tấn công Ukraine hơn một năm trước. Ông Miller đồng thời nhắc lại lời cảnh báo của Washington. Việc sử dụng vũ khí hóa học, sinh học hoặc hạt nhân trong cuộc xung đột sẽ bị đáp trả mạnh mẽ. Ông không nói rõ đáp trả đó là gì. Dẫu vậy, ông khẳng định Hoa Kỳ chưa có lý do để điều chỉnh chính sách hạt nhân. Washington cũng chưa nhìn thấy bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy Nga đang chuẩn bị sử dụng vũ khí hạt nhân. Tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ vừa cho biết, Hoa Kỳ từ lâu đã yêu cầu Ukraine không sử dụng thiết bị quân sự do họ cung cấp để thực hiện các cuộc tấn công bên trong lãnh thổ Nga. Phát biểu được đưa ra sau cáo buộc của Nga rằng lực lượng dân quân có liên hệ với Ukraine đã sử dụng xe bọc thép của Mỹ để băng qua biên giới. Tướng Mark Milley thông tin, văn phòng của ông đang xem xét hình ảnh trên mạng xã hội về các phương tiện và thiết bị quân sự liên quan đến một cuộc tấn công xuyên biên giới vào ngày 22 tháng 5 sang tỉnh Belgorod của Nga. Ông chia sẻ với các phóng viên, "Tôi không thể nói chính xác lúc này như ai đang tấn công và tấn công ai. Nhưng có một điều dứt khoát, Ukraine không nên sử dụng thiết bị quân sự do Mỹ cung cấp để tấn công trực tiếp vào Nga." Đoạn phim về một số phương tiện bị phá hủy do Bộ Quốc phòng Nga công bố cho thấy các khí tài do Mỹ sản xuất như xe tải Humvee được dùng để thực hiện vụ tấn công. Ukraine phủ nhận bất kỳ vai trò nào trong cuộc đột kích ở Belgorod, nói hai nhóm vũ trang chống Kremlin, bao gồm các công dân Nga, một vài trong số họ là những nhân vật cực hữu, là bên thực hiện vụ tấn công. Ukraine trước đây từng tuyên bố rằng họ sẽ không sử dụng vũ khí tầm xa mà Mỹ viện trợ để tấn công lãnh thổ Nga và sẽ chỉ nhắm vào các lực lượng Nga trên lãnh thổ Ukraine bị chiếm đóng. Tướng Mark Milley nói tiếp, đây là cuộc chiến của Ukraine, không phải là cuộc chiến giữa Hoa Kỳ với Nga hay giữa NATO với Nga. Mới đây, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace có chuyến thăm không báo trước đến Kyiv và gặp mặt người đồng cấp Ukraine Oleksiy Reznikov. Cuộc gặp giữa hai ông diễn ra vào hôm thứ Tư, ngày 24 tháng 5. Tại cuộc họp báo chung, ông Wallace tái khẳng định Anh cung cấp cho Ukraine tên lửa tầm xa Storm Shadow hoàn toàn là do Nga liên tục sử dụng vũ khí tầm xa để nhắm vào cơ sở hạ tầng quan trọng của Ukraine, trái với luật pháp quốc tế và các công ước Geneva. Phía Moscow luôn phủ nhận nhắm vào mục tiêu dân sự. Bên cạnh đó, Bộ trưởng Wallace nói thêm, Nga đang nhận ra các đồng minh của Ukraine luôn sát cánh cùng Kyiv trong cuộc chiến tự vệ này. Chúng tôi sẽ cung cấp bất kỳ sự hỗ trợ nào mà Ukraine cần, từ tên lửa chống tăng đến xe tăng, từ Storm Shadow đến tiêm kích F-16. Ông Wallace hé lộ, Vương quốc Anh sẽ bắt đầu huấn luyện các phi công Ukraine sử dụng F-16 vào mùa hè này. Vương quốc Anh đến nay đã tạo tiền đề là nước tiên phong gửi cho Ukraine những khí tài tiên tiến hơn, thúc đẩy Washington làm theo.
Sau nhiều tháng, Ukraine thỉnh cầu xe tăng của phương Tây. London vào tháng 1 thông báo gửi Challenger cho Kyiv. Tiếp đó, Washington cũng đảo ngược quyết định và Tổng thống Biden cho phép cung cấp xe tăng Abrams. Tương tự khi Anh và Hà Lan công bố lập liên minh quốc tế gửi F-16 cho Ukraine, Tổng thống Mỹ Joe Biden sau đó đã lên tiếng ủng hộ chương trình huấn luyện phi công cho Kyiv. Dù vậy, Washington cho biết hiện không có ý định nối bước London để gửi đi tên lửa tầm xa hơn. Về phía Moscow, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov hôm 16 tháng 5 cho biết bất kỳ máy bay chiến đấu F-16 nào được cung cấp cho Ukraine đều là mục tiêu tấn công hợp pháp của quân đội Nga. Sau nhiều tháng, Ukraine khẩn cầu có được F-16 để chuẩn bị cho cuộc phản công quân Nga. Phía Mỹ cuối cùng đã bật đèn xanh khi Tổng thống Joe Biden trong hội nghị thượng đỉnh G7 ở Nhật Bản tuyên bố ủng hộ Liên minh quốc tế gửi đi F-16. Động thái này được Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ca ngợi là quyết định lịch sử. Tuy nhiên, vì sao có rất ít cơ hội chim ưng F-16 sẽ góp mặt trong cuộc phản công lớn của Ukraine? Mời quý vị theo dõi phân tích của một số chuyên gia sau đây. Mặc dù nhiều nước đã đề nghị huấn luyện phi công Ukraine, điều này tốn nhiều thời gian. Thiếu tướng Không quân Anh về hưu Andre Curtis cho biết, việc huấn luyện ngay cả phi công giàu kinh nghiệm sử dụng một máy bay mới sẽ cần vài tháng, không phải vài tuần. Ông Curtis nói thêm, nguyên tắc đó cũng áp dụng cho kỹ sư trên mặt đất của Ukraine, thậm chí còn mất thời gian hơn. Việc tính toán cần bao lâu để huấn luyện cho bao nhiêu người Ukraine vận hành F-16 không phải là điều dễ dàng. Ông David Jordan từ trường đại học King's College London nói với Newsweek. Vào cuối tháng 2, Thứ trưởng Quốc phòng Mỹ phụ trách chính sách ông Colin Carr nhận định thời gian cấp tốc nhất để huấn luyện và giao F-16 cho Ukraine vào khoảng 18 tháng. Khi ông Carr phát biểu, Mỹ vẫn chưa có ý định giao F-16 cho Ukraine vì xác định có những ưu tiên cấp bách hơn như lựu pháo, hệ thống phòng không và đạn dược. Dù vậy, quan chức đối ngoại hàng đầu EU Josep Borrell ngày 16 tháng 5 ẩn ý rằng phi công Ukraine đã bắt đầu được huấn luyện với F-16 ở nhiều quốc gia. Ba Lan sẵn sàng huấn luyện phi công Ukraine điều khiển F-16, Bộ Quốc phòng ở Warsaw nói với Newsweek. Nhưng họ khẳng định việc huấn luyện như vậy vẫn chưa bắt đầu. Ông Yuri Ihnat, phát ngôn viên không quân Ukraine, ngày 16 tháng 5 nói rằng quá trình chuẩn bị nhân sự cho việc huấn luyện sử dụng F-16 đang diễn ra. Mặc dù các chuyên gia nhận định quá trình huấn luyện được rút ngắn giữa thời chiến, nhưng dù sao, F-16 vẫn không đến kịp cho cuộc phản công mùa xuân hè của Ukraine. Một câu hỏi khác là phi công Ukraine sẽ tham gia chương trình huấn luyện như thế nào? Tướng không quân Anh về hưu Chuck Bowell chỉ ra, phi công Ukraine có thể được rút từ tiền phương để đi tập huấn điều khiển F-16. Sau đó họ trở về và tiếp tục chiến đấu với tiêm kích thời Liên Xô trong khi chờ đợi F-16 được bàn giao. Có quá nhiều thách thức và rủi ro trong quá trình đó. Mặt khác, Thiếu tướng Curtis nhận định, nếu giao F-16 cho Ukraine khi họ chưa sẵn sàng, thì tổn thất không thể nào gánh nổi. Phát biểu tại Nhật Bản ngày 21 tháng 5, Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng nói rõ, ông chắc chắn tiêm kích F-16 cũng không thể giúp gì cho quân Ukraine ở Bakhmut hay trong cuộc phản công. Theo Tổng thống Biden, lực lượng Ukraine đã có mọi thứ cần thiết để chuẩn bị phản công, từ các hệ thống phòng thủ tên lửa tiên tiến, các xe tăng hiện đại và những vũ khí khác tác động đến cục diện trong tương lai gần. Ông chủ Nhà Trắng nói thêm, phía Ukraine cam kết không dùng F-16 tấn công vào lãnh thổ Nga nếu như khí tài này được bàn giao cho Kyiv. Hôm 25 tháng 5, Nga phát tín hiệu rằng nếu các yêu cầu về cải thiện điều kiện xuất khẩu ngũ cốc và phân bón không được đáp ứng, thì sẽ không gia hạn Hiệp định Ngũ cốc Biển Đen sau ngày 17 tháng 7. Nga đưa ra thông điệp tương tự vào tháng 3 năm 2023. Sau đó, vào tuần trước, Moscow đã đồng ý gia hạn thêm 60 ngày Hiệp định xuất khẩu ngũ cốc Biển Đen do Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ làm trung gian. Kể từ tháng 3 năm 2023, Nga ưu tiên hai yêu cầu cụ thể: khởi động lại đường ống vận chuyển ammoniac đến cảng Pripyat ở Biển Đen để xuất khẩu ra thị trường toàn cầu và kết nối lại ngân hàng nông nghiệp của Nga, được gọi là Roselcosbank, với mạng lưới thanh toán quốc tế SWIFT. Trong thông báo của Bộ Ngoại giao Nga hôm 25 tháng 5 có đoạn,
Nếu Rosell-Cosbank không được kết nối với SWIFT và không có tiến triển trong việc gỡ bỏ lực cản xuất khẩu nông sản, thì sáng kiến Biển Đen sẽ phải tìm các giải pháp thay thế. Rosell-Cosbank bị Liên minh châu Âu cắt khỏi SWIFT vào tháng 6 năm 2022. Một phát ngôn viên của EU cho biết khối này không xem xét việc khôi phục hoạt động của các ngân hàng Nga. Để giúp thuyết phục Nga cho phép Ukraine tiếp tục xuất khẩu ngũ cốc ở Biển Đen, một hiệp ước 3 năm đã được ký kết vào tháng 7 năm ngoái. Trong đó, Liên Hợp Quốc đồng ý giúp Moscow xuất khẩu thực phẩm và phân bón dễ dàng hơn. Theo hiệp ước, và như một giải pháp thay thế cho việc đưa Rosell-Cosbank vào lại SWIFT, Ngân hàng Hoa Kỳ JP Morgan Chase đã xử lý một số khoản thanh toán xuất khẩu ngũ cốc của Nga. Tuy nhiên, phía Nga bác bỏ điều này vì cho rằng không phù hợp trong dài hạn. Liên Hợp Quốc đang hợp tác với Ngân hàng xuất nhập khẩu châu Phi Afreximbank để tạo ra một nền tảng giúp xử lý các giao dịch xuất khẩu ngũ cốc và phân bón của Nga tới lục địa đen. Thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen cũng cho phép Nga xuất khẩu ammoniac an toàn. Tuy nhiên, đường ống được Nga sử dụng để bơm tới 2,5 triệu tấn ammoniac hàng năm tới cảng Pripyat của Ukraine để xuất khẩu vẫn chưa được khởi động lại. Một nguồn tin chính phủ Ukraine nói rằng Kyiv sẽ xem xét cho phép ammoniac của Nga quá cảnh lãnh thổ của mình để xuất khẩu nếu thỏa thuận ngũ cốc ở Biển Đen được mở rộng, bao gồm nhiều cảng của Ukraine hơn và nhiều loại hàng hóa hơn. Bộ Ngoại giao Nga phản ứng, vận chuyển ammoniac cũng như cung cấp ngũ cốc cần phải được thực thi theo đúng thỏa thuận. Chúng tôi sẽ có biện pháp chống lại sự bất công. Bộ Ngoại giao Nga cũng phàn nàn rằng không có tiến triển nào đối với các yêu cầu lâu nay khác của họ, như cho phép nhập khẩu máy móc nông nghiệp và phụ tùng thay thế, đồng thời bỏ phong tỏa tài khoản và hoạt động tài chính của các công ty phân bón Nga. Liên minh châu Âu vào hôm 25 tháng 5 đã đồng ý gia hạn miễn thuế nhập khẩu hàng hóa từ Ukraine thêm 1 năm, sau khi giải quyết được lệnh cấm nhập khẩu do một số nước EU áp đặt. Trong bối cảnh nông dân nhiều nước phản đối giá nông sản nhập từ Ukraine quá thấp, ảnh hưởng tới lợi nhuận của họ. Tổng thống Zelensky cảm ơn EU về việc gia hạn, cam kết hướng tới việc đáp ứng tiêu chuẩn của Liên minh để trở thành thành viên của khối. Hội đồng EU và nhóm các chính phủ EU cho biết trên một tweet rằng các bộ trưởng chịu trách nhiệm về thương mại đã đồng ý gia hạn trong một cuộc họp vào ngày 25 tháng 5. Liên minh châu Âu dỡ bỏ thuế quan và hạn chế khác với hàng hóa của Ukraine từ tháng 6 năm 2022. Tổng thống Zelensky phát biểu sau khi EU gia hạn rằng, trong quá trình gia nhập vào Liên minh châu Âu, chúng ta phải biến quá trình tự do hóa này hiện tại là tạm thời trở thành lâu dài và trực tiếp. Việc đình chỉ tất cả thuế với hàng hóa Ukraine dẫn đến khiếu nại từ nhiều hội nhóm nông dân. Đỉnh điểm là việc Ba Lan và Hungary cấm nhập khẩu một số loại ngũ cốc của Ukraine vào tháng 4 vừa qua. Các quốc gia này trở thành tuyến đường trung chuyển ngũ cốc của Ukraine nếu không thể xuất khẩu qua cảng ở Biển Đen. 5 quốc gia láng giềng của Ukraine gồm Hungary, Ba Lan, Bulgaria, Romania và Slovakia đã cấm bán một số loại ngũ cốc nhất định từ Ukraine, chỉ cho phép quá cảnh để xuất khẩu đi tới nơi khác. Tổng thống Zelensky cảnh báo rằng nếu việc miễn thuế chỉ là tạm thời, vẫn có nguy cơ một số hạn chế có thể được áp dụng. Tổng thống Joe Biden vào ngày 25 tháng 5 tuyên bố Hoa Kỳ sẽ tránh được một vụ vỡ nợ ngay cả khi các nhà lập pháp nghỉ 10 ngày mà không đạt được thỏa thuận về việc nâng giới hạn vay. Còn một tuần nữa là đến ngày 1 tháng 6, thời điểm sớm nhất có thể xảy ra vỡ nợ, khi chính phủ ước tính rằng họ có thể cạn tiền để trả nợ. Việc không trả được nợ có thể châm ngòi cho một cuộc suy thoái làm chao đảo thị trường thế giới. Các thành viên Hạ viện đã bắt đầu cho kỳ nghỉ ngày tưởng niệm sau cuộc bỏ phiếu cuối cùng vào sáng ngày 25 tháng 5 và sẽ không trở lại cho đến ngày 4 tháng 6. Tổng thống Biden khẳng định sẽ không có vỡ nợ, đồng thời thông báo đàm phán giữa ông và Chủ tịch Hạ viện Kevin McCarthy bắt đầu có hiệu quả. Tuy nhiên, lãnh đạo phe thiểu số Đảng Dân Chủ Hakeem Jeffrey cáo buộc các nghị sĩ đã làm ngơ khi vỡ nợ sắp diễn ra mà vẫn đi nghỉ. Đảng Cộng hòa tại Hạ viện đang yêu cầu cắt giảm tới 130 tỷ đô la Mỹ. Mức chi tiêu trong năm 2024 được giới hạn ở mức như năm 2022. Để đổi lấy việc ủng hộ tăng giới hạn vay, họ cũng muốn thắt chặt việc kiểm soát tài chính như là thu hồi số tiền viện trợ liên quan tới đại dịch COVID-19 chưa sử dụng. Các nhà kinh tế đã dành nhiều tháng để phân tích hậu quả. Nếu chính phủ vỡ nợ, các quan chức quân sự hàng đầu đã đưa ra cảnh báo cuộc khủng hoảng sẽ tiếp tục tiêu cực với quân đội. Tướng Mark Milley,
Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân nói. Sự sẵn sàng chiến đấu sẽ bị ảnh hưởng, các cuộc tập trận quy mô lớn mà chúng tôi sắp thực hiện sẽ chậm lại hoặc dừng lại. Ông McCarthy cho biết các nhà lập pháp sẽ nhận được thông báo trước 24 giờ nếu họ được yêu cầu quay lại bỏ phiếu trong thời gian nghỉ lễ. Phát biểu trên Fox News vào ngày 25 tháng 5, ông không đồng ý tăng thuế đối với các tập đoàn hoặc người giàu như một giải pháp thay thế cho việc cắt giảm để hạ gánh nặng nợ hơn 31.000 tỷ đô la Mỹ của quốc gia. Ông McCarthy nhắc lại một cuộc thăm dò của CNN trong tuần này, 60% cử tri ủng hộ việc tăng trần nợ phải đi kèm với cắt giảm, mặc dù 51% số người được hỏi trong một cuộc khảo sát khác của Đại học Monmouth cho biết họ muốn tách biệt hai vấn đề. Thứ trưởng Bộ Tài chính Wally Adeyemo nói với các nhà đầu tư tại một hội nghị ở Washington rằng mối đe dọa vỡ nợ là một cuộc khủng hoảng nhân đạo, khiến việc vay nợ trở nên đắt đỏ hơn. Một đợt thanh toán an sinh xã hội trị giá khoảng 25 tỷ đô la Mỹ dự kiến sẽ được thực hiện vào ngày 2 tháng 6. Các khoản thanh toán đó có thể bị tạm dừng nếu vấn đề nợ trần không được giải quyết. Đại diện Thương mại Hoa Kỳ Katherine Tai vào hôm 25 tháng 5 kêu gọi các bộ trưởng thương mại của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC hãy suy nghĩ sáng tạo về giải pháp để vượt qua một loạt thách thức như chuỗi cung ứng toàn cầu, khủng hoảng khí hậu ngày càng trầm trọng và bất bình đẳng giữa các quốc gia đang tăng. Cuộc họp được khởi tạo ở Davos trong bối cảnh căng thẳng Mỹ-Trung dâng cao. Khi bắt đầu, cuộc họp APEC đã bị lu mờ bởi lần gặp đầu tiên giữa các quan chức cấp cao của Washington và Bắc Kinh sau nhiều tháng nỗ lực giảm căng thẳng. Các chuyên gia thương mại cho biết đàm phán tiếp theo về sáng kiến kinh tế Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương IPEF do Hoa Kỳ lãnh đạo sẽ là ưu tiên cao hơn đối với các quan chức Hoa Kỳ, nhưng có thể vấp phải sự phản đối của Trung Quốc. Đại diện thương mại Katherine Tai trong bài phát biểu khai mạc đã kêu gọi các hội trưởng APEC hợp tác để cải cách Tổ chức Thương mại Thế giới WTO. Bà yêu cầu tất cả xây dựng động lực mang tính đa phương để giải quyết một số vấn đề trước mắt như hạn chế trợ cấp thủy sản và miễn trừ một phần quyền sở hữu trí tuệ đối với vaccine COVID. Hoa Kỳ từ lâu đã chỉ trích WTO vì không kiềm chế được các chính sách kinh tế do nhà nước chi phối của Trung Quốc. Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ Gina Raimondo dự kiến sẽ gặp Bộ trưởng Thương mại Trung Quốc Wang Wentao đến tham dự cuộc họp. Sau cuộc gặp giữa họ ở Washington, bà Tai cũng đã có cuộc gặp với ông Wang. Những cuộc gặp diễn ra trong bối cảnh nỗ lực nối lại đối thoại giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc về các vấn đề kinh tế và thương mại vẫn gặp nhiều trở ngại như vụ bắn rơi khinh khí cầu do thám của Trung Quốc ở vùng biển ven bờ Hoa Kỳ vừa qua. Căng thẳng tiếp tục diễn ra trong tuần trước khi các lãnh đạo G7 cam kết chống lại sự ép buộc kinh tế của Trung Quốc. Bắc Kinh đáp trả bằng cách tuyên bố nhà sản xuất chip Micron Technology của Hoa Kỳ là rủi ro an ninh quốc gia, nên cấm công ty này bán hàng cho các ngành công nghiệp quan trọng trong nước. Ông Matthew Goodman, quan chức tại Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quan hệ Quốc tế cho biết, điều quan trọng là Trung Quốc dường như sẵn sàng tham gia đàm phán ở cấp độ trưởng. Sự xuất hiện của ông Wang có thể là một tín hiệu tốt. Ông Goodman đánh giá thấp hội nghị APEC vì có khả năng đưa ra một tuyên bố có mẫu số chung nhất, nói rằng các cuộc đàm phán về APEC ở Davos có thể tạo ra một kết quả quan trọng hơn với một thỏa thuận nhằm làm cho chuỗi cung ứng trở nên an toàn và linh hoạt hơn. Các cuộc đàm phán về APEC do cả bà Tai và bà Raimondo chủ trì. APEC là sáng kiến kinh tế hợp tác với châu Á của chính quyền Tổng thống Biden nhằm hạn chế ảnh hưởng của Trung Quốc trong khu vực. Những người được thông báo về cuộc đàm phán nói rằng mặc dù có khả năng đạt được thỏa thuận về chuỗi cung ứng, nhưng các cuộc thảo luận khó khăn hơn liên quan đến tiêu chuẩn lao động và môi trường, cũng như rào cản thương mại phi thuế quan. Báo Yomiuri vào hôm 26 tháng 5 đưa tin, Nhật Bản và Mỹ dự kiến sẽ đưa ra tuyên bố chung về hợp tác liên quan đến chip, chất bán dẫn và các công nghệ tiên tiến khác. Diễn biến này là dấu hiệu mới nhất cho thấy nỗ lực của Hoa Kỳ nhằm lôi kéo đồng minh tham gia cùng họ chống lại Trung Quốc trong các lĩnh vực công nghệ then chốt. Tuyên bố sẽ bao gồm một lộ trình chung giữa Nhật Bản và Hoa Kỳ để phát triển chất bán dẫn thế hệ tiếp theo, cũng như kế hoạch hợp tác về trí tuệ nhân tạo và công nghệ lượng tử. Hai nước dự kiến sẽ đưa ra tuyên bố sau cuộc gặp giữa Bộ trưởng Công nghiệp Nhật Bản Yasutoshi Nishimura và Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ Gina Raimondo tại Davos. Từ cuối năm 2022, Hoa Kỳ đã áp đặt một số lệnh cấm bán chip, công nghệ và công cụ sản xuất chip tiên tiến sang Trung Quốc. Hà Lan và Nhật Bản được cho là đã ủng hộ và làm theo một phần. Nhật Bản và Mỹ cùng với Hàn Quốc và Đài Loan là 4 nhà sản xuất chip hàng đầu thế giới hiện nay. Bộ trưởng Kinh tế Cuba vào hôm 25 tháng 5 cho biết họ không có giải pháp khắc phục nhanh chóng khi nền kinh tế tăng trưởng chậm, lý do liên quan tới lạm phát, thiếu nhiên liệu, sản lượng nông nghiệp sụt và thiếu ngoại tệ.
Bộ trưởng Kinh tế Alejandro Gil trong một bài thuyết trình kéo dài 1 giờ trước các nhà lập pháp thông báo có quá ít ngoại tệ đang dự trữ để trả cho việc nhập khẩu nhiên liệu, thực phẩm và nông sản, nghĩa là Cuba sẽ phải tăng cường sản xuất trong nước. Nếu không thể tự sản xuất thì sẽ không có được các mặt hàng này. Cuba đang trong cuộc khủng hoảng kinh tế trầm trọng, một trong những cuộc khủng hoảng tồi tệ nhất kể từ cuộc cách mạng do Chủ tịch Fidel Castro lãnh đạo từ năm 1959. Cuộc khủng hoảng dẫn đến tình trạng thiếu lương thực, nhiên liệu và thuốc men, đồng thời góp phần tạo ra làn sóng người di cư nhiều kỷ lục sang Mỹ. Ông Gil nói thêm, du lịch từng là động lực chính tạo ra ngoại hối đã phải vật lộn để hồi sinh, với số lượng du khách từ tháng 1 đến tháng 4 năm nay chỉ bằng một nửa so với cùng kỳ năm 2019. Điều đó khiến đất nước thiếu ngoại tệ cần thiết để nhập khẩu các nhu yếu phẩm quan trọng trong nông nghiệp như là phân bón và thức ăn chăn nuôi. Hậu quả, sản lượng thịt lợn trên toàn quốc đã sụt giảm, nhiều loại trái cây và rau củ cũng ảnh hưởng tương tự. Ông Gil thông tin nhiên liệu giúp thúc đẩy sản xuất nông nghiệp và hàng hóa đã được tái định tuyến để sản xuất điện. Cuba đã sử dụng gần gấp đôi lượng dầu diesel so với kế hoạch để sản xuất điện trong 4 tháng đầu năm 2023. Giá lương thực tăng vọt do sản xuất kém hiệu quả đã vượt xa sức mua của hầu hết người dân, khiến nhiều người có mức lương không đủ đáp ứng nhu cầu cơ bản. Cuba đổ lỗi cho cấm vận thương mại của Hoa Kỳ gây ra nhiều tai họa cho nước này, mặc dù các quan chức hàng đầu ngày càng kêu gọi mọi người tìm cách mới để vượt qua lệnh trừng phạt. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.